không có thằng nào tính được nguyên hà mà có bình vương á. Dùng hạn đất đi, hạn đất gì, a cộng b tất cả bình, nhớ không? A bình cộng 2ab cộng b bình ra đi bằng 1 bình cộng 2 nhân 1 nhân xiên x cộng xiên bình x, chốt chỗ này chưa? Bằng luôn đi. Này ra mấy? 1, này ra mấy? 2 xiên x, này ra mấy? Có công thức nào mà tính nguyên hàm của xiên bình không? Không, mày nhớ cái công thức cái bài trước đó là nhiêu? 1 trừ có tăng 2x chia 2. Thế này làm được chưa? Hãy tiếp. Tiếp nha, này ra mấy? Tính nguyên hàm á. X cộng cái gì? Đạo hàm ra xiên. Đạo hàm của xiên ra có cái nguyên hàm của có là xiên. Đạo hàm của có là trừ xiên. Vậy nguyên hàm của xiên là gì? Nghe không nổi rồi. Tiếp. Trừ xiên. Vậy nguyên hàm của xiên bằng trừ trừ có. Tiếp thằng này ra 1 phần 2 nè, cộng 1 phần 2 x này trừ 1 phần 2 nè. Cái gì đạo hàm ra có nguyên hàm của có là xiên nhân xiên 2x chia chị mấy? Chị 2 cộng gì nữa?